Xin chào các bạn, tôi không biết các bạn từng có chú ý chưa? Từ năm 2019, sau khi sự kiện biểu tình tại Hồng Kông bùng nổ, mâu thuẫn giữa người Hồng Kông và người Trung Quốc càng ngày càng ác liệt. Có nhiều người Hồng Kông tháo chạy khỏi Hồng Kông. Theo tài liệu thống kê của chính phủ Hồng Kông, năm 2019, dân số Hồng Kông là khoảng 7,5 triệu. Năm 2022 thì xuống đến 7,29 triệu. Ý là ít nhất có 210.000 người đã tháo chạy khỏi Hồng Kông. Nhưng tận đó, tôi tin rằng trong tương lai sẽ có nhiều người tại lục Trung Quốc di cư vào Hồng Kông, bù đắp những dân số di dân ra khỏi Hồng Kông. Tuy nhiên, đó là một chuyện đáng than thở. Tôi vẫn ghi nhớ được một thập kỷ trước, đối với đa số người, ấn tượng về người Hồng Kông và Trung Quốc là họ rất thân mật với nhau. Người Hồng Kông có mang lại nhiều tư bản và kỹ thuật cho Trung Quốc, cho nên Trung Quốc mới có thể phát triển rất nhanh trong cuộc cải cách kinh tế, và Trung Quốc cũng có mang lại nhiều cơ hội kiếm tiền cho Hồng Kông, cho nên tỷ phú của Hồng Kông càng ngày càng nhiều. Hồng Kông và Trung Quốc thật ra là có một quan hệ lợi ích chung, cho nên bây giờ tôi nhìn thấy có một số người Hồng Kông không muốn chấp nhận mình là người Trung Quốc, cùng người Trung Quốc chửi mắng người Hồng Kông có tư tưởng phản động, muốn độc lập ra khỏi Trung Quốc. Tôi cảm thấy có một chút đáng than thở. Thật ra tôi là người Malaysia, người Hồng Kông muốn độc lập hay không điều không có liên quan gì đến tôi chỉ là tận dụng câu chuyện của họ để làm clip, để câu view thôi. Cảm ơn các bạn Hồng Kông. Tôi than thở là vì nhìn thấy quan hệ giữa người Hồng Kông và người Trung Quốc có thể ác hóa như thế. Tặng tiện, có lẽ sẽ có người nghĩ rằng sự ác hóa của quan hệ của họ, người Trung Quốc phải chịu trách nhiệm lớn hơn. Tại vì chúng ta có thể nhìn thấy chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc có xu hướng là càng ngày càng cực đoan. Có lẽ là vì vậy Trung Quốc mới càng ngày càng kiềm chế không khí chính trị của Hồng Kông, cuối cùng khiến người Hồng Kông phải tháo chạy và không thể đồng ý chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc nữa. Nhưng các bạn có biết không, đối với tôi, người Hồng Kông không phải là 100% vô tội, tại vì chính là người Hồng Kông bắt đầu khuyến khích chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc bằng công nghiệp giải trí. Cho nên bây giờ chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc có kiểu cực đoan, có lẽ người Hồng Kông cũng nên nhìn lại mình có một phần trách nhiệm hay không. Các bạn thân mến, tôi tin rằng đối với đa số người, chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc có kiểu cực đoan là vì nhìn thấy chủ nghĩa Đại Hán của họ. Tức là nói rằng văn hóa Hán rất vĩ đại, cho nên văn hóa Trung Quốc cũng rất vĩ đại. Nhưng khi Trung Quốc vẫn đang trong thời đại Mao Trạch-đông, họ thực sự không có những mình chủ nghĩa Đại Hán. Vào năm 1953, Mao Trạch-đông từng có nói rằng phải phê bình chủ nghĩa Đại Hán mà tăng tồn tại trong nhiều đảng viên và cán bộ của đảng ta. Đó là tư tưởng phản động được biểu hiện trên quan hệ giữa giai cấp địa chủ và giai cấp tư sản. Đó là tư tưởng của Quốc dân Đảng phải ngay lập tức chỉnh sửa sai lỗi này. Các bạn thấy, đối với Mao Trạch-đông, chủ nghĩa Đại Hán là tư tưởng phản động, cho nên tất nhiên là không thể chấp nhận. Nhưng khi người Trung Quốc không những mình chủ nghĩa dân tộc, còn người Hồng Kông thì có những mình chủ nghĩa dân tộc. Tại vì sau khi Trung Quốc sáng lập vào năm 1949, có nhiều người tại lục Trung Quốc, tại vì họ không muốn bị Đảng Cộng sản Trung Quốc thống trị, cho nên họ chạy trốn đến Hồng Kông. Khi đó Hồng Kông là một thuộc địa của nước Anh, phải đến năm 1997, Trung Quốc mới thu hồi chủ quyền của Hồng Kông. Và những người lưu vong ở Hồng Kông, họ sợ có một ngày nào đó vì sự thờ dân của nước Anh, Hồng Kông có khả năng bị mất đi văn hóa Trung Quốc, cho nên họ muốn thuộc về chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc. Hay là chúng ta có thể nói một cách trực tiếp hơn, họ có tư tưởng là chủ nghĩa Đại Hán. Họ muốn làm người Hồng Kông vẫn gìn giữ được tình cảm dân tộc Trung Quốc, không phải là tình cảm của dân tộc Hồng Kông. Tức là không phải là cảm giác mình là người Hồng Kông, mà là cảm giác mình là người Trung Quốc, tuy nhiên sinh sống ở Hồng Kông. Thế khi đó những người đại lục lưu vong ở Hồng Kông có làm cái gì để khuyến khích chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc? Đúng rồi, đóng phim. Tôi tin rằng nhắc đến chủ nghĩa dân tộc của người Trung Quốc, có nhiều người sẽ nghĩ đến hình ảnh này. Lý Tiểu Long cầu thét rằng người Trung Quốc không phải là Đông Á bình phu. Câu này là từ phim Tinh Vô Mông vào năm 1972. Đạo diễn và biên kịch đều là La Duy. La Duy là người sinh ra ở Giang Tô vào năm 1918. Đến năm 1948 mới di cư đến Hồng Kông. Ông này là một người lưu vong từ Trung Quốc. Chính là ông này làm Lý Tiểu Long nổi tiếng ở Hồng Kông và trong cộng đồng người Hoa. Ông này chuyên môn tuyển dụng Lý Tiểu Long quay những phim về người Trung Quốc
bị người nước ngoài bắt nạt. Sau đó có một người Trung Quốc, tức là do Lý Tiểu Long đóng vai trò, có vỗ nhẹ cao và đi trả thù, khuyến khích chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc. Bản thân Lý Tiểu Long là sinh ra ở nước Mỹ. Trước khi cầm mặt với đạo diễn La Duy, Lý Tiểu Long đã nổi tiếng ở nước Mỹ rồi, không có đóng phim về chủ nghĩa dân tộc của Trung Quốc, chỉ là đóng phim hành động thôi, có thể là anh hùng hay là kẻ xấu trong phim, nhưng không liên quan đến chủ nghĩa dân tộc. Và bản thân Lý Tiểu Long là lấy người Mỹ làm vợ, và khi Lý Tiểu Long sinh sống ở nước Mỹ, từng có người Hoa cảnh cáo Lý Tiểu Long từng dạy võ thuật cho người da trắng. Vì vậy Lý Tiểu Long thờ thét ngày đó, điều kiện là nếu Lý Tiểu Long thắng thì có thể tiếp tục dạy người da trắng võ thuật. Kết quả là Lý Tiểu Long thắng định. Các bạn thấy, bản thân Lý Tiểu Long là muốn chia sẻ võ thuật cho những người không phải là người Trung Quốc, là cho người phương Tây. Cho nên chúng ta có thể nhận định rằng ông Lý Tiểu Long không có chủ nghĩa dân tộc cực đoan Trung Quốc. Dù sao, sau những năm 1970, Lý Tiểu Long cầm mặt với đạo diễn La Duy, một người lưu vong từ Trung Quốc. Lý Tiểu Long trở thành đại diện của chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc, chuyên môn trả thù cho những người nước ngoài bắt nạt người Trung Quốc. Ví dụ có tên người Nhật Bản. Cũng có tên người nước Ý. Thậm chí có tên người Thái. Và sau đó không có gì nữa, tại vì đáng tiếc là Lý Tiểu Long qua đời vào năm 1973. Và tôi phải nói một câu công bằng, thật ra khi đó chủ nghĩa dân tộc của người Hồng Kông cũng không mừng lắm. Tại vì dù sao khi đó người Hồng Kông là bị nước Anh thực dân, hình như họ rất mãn nguyện với cuộc thực dân của nước Anh, không có phản nàn gì. Thậm chí sau khi nữ hoàng Anh qua đời, có nhiều người Hồng Kông xếp hàng 3 tiếng đồng hồ đi viếng. Thảo nào có nhiều người Trung Quốc bất mãn với người Hồng Kông vì họ quá hoài niệm cuộc thực dân nước Anh. Nói chung, sau khi Lý Tiểu Long qua đời, chúng ta cũng không nhìn thấy có phim nào là khuyến khích chủ nghĩa dân tộc nữa. Nhưng đến năm 1990, tình hình có thay đổi. Các bạn thân mến, sau khi Trung Quốc triển khai cải cách kinh tế vào năm 1978, giao lưu giữa người Trung Quốc và người Hồng Kông càng ngày càng nhiều. Và cũng có sản xuất nhiều phim là có người Trung Quốc và người Hồng Kông hợp tác với nhau. Đến năm 1990, có một nhân vật mới là đại diện chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc trong phim. Đúng rồi, đó là Hoàng Phi Hùng. Và đó là bắt đầu từ sự hợp tác giữa đạo diễn Tờ Khắc và diễn viên Lý Liên Kiệt. Tờ Khắc là một người sinh ra ở Sài Gòn vào năm 1951 và đến 60 tuổi mới di cư sang Hồng Kông. Lý Liên Kiệt là một người sinh ra ở Bắc Kinh. Hai người kết hợp với nhau, có quay 3 bộ phim về Hoàng Phi Hùng. 3 bộ phim này đều rất thành công và sau đó ảnh hưởng đến nhiều phim. Thật ra Hoàng Phi Hùng là một nhân vật có thật ở Quảng Đông. Trước năm 1990, người Hồng Kông đã có quay nhiều phim về Hoàng Phi Hùng rồi. Tại vì Hoàng Phi Hùng là một nhân vật nổi tiếng ở Quảng Đông. Nhưng đa số phim đó đều không liên quan đến chủ nghĩa dân tộc, chỉ là nói về Hoàng Phi Hùng trừng phạt kẻ xấu và những kẻ xấu đó không phải là người nước ngoài. Nhưng từ những năm 1990, Tờ Khắc và Lý Liên Kiệt có quay 3 bộ phim Hoàng Phi Hùng. Đầu tiên, phim vào năm 1991, tức là phim số 1. Kẻ xấu có 2 người, một người là người Hán, một người là người Mỹ. Hai người câu kết với nhau buôn bán người Trung Quốc sang nước Mỹ. Phim số 2 là vào năm 1992. Kẻ xấu cũng có 2 người, nhưng mà 2 người không có cấu kết với nhau. Một người là bậc thầy của Bắc Liên giáo, phát động vận động phản đối phương Tây, có đốt phá nhà thờ, liên lụy người bình dân vô tội. Một người khác là quan lại người Mãn, chuyên môn phụ trách bắt giữ những người ủng hộ phong trào cách mạng. Theo thuật ngữ hiện tại Trung Quốc, ông này là thế lực phản cách mạng. Phim số 3 cũng là vào năm 1992. Kẻ xấu cũng có 2 người. Một người là người xã hội đen ở Bắc Kinh, bắt nạt người Quảng Đông ở Bắc Kinh, đe dọa người Quảng Đông phải trả bảo kê nếu muốn giải múa sư ở Bắc Kinh. Một người khác là người Nga, ông này muốn ám sát Lý Hồng Trưng.
Lý Hồng Trân là tài thần của nhà Thanh, chủ trương cuộc cải cách của nhà Thanh. Cho nên người Nga này muốn ám sát Lý Hồng Trân là vì muốn ngăn cản sự phát triển của nhà Thanh. Các bạn có thấy kỳ lạ không? Tại sao 3 bộ phim này đều có 2 kẻ xấu? Tại sao phiền phức như thế? Một kẻ xấu thì đủ rồi, tại sao phải có 2 kẻ xấu? Tại sao không chỉ sắp đặt một kẻ xấu là người nước ngoài? Tại sao cộng thêm một kẻ xấu là người Trung Quốc? Theo tôi, chúng ta có thể suy đoán ý định của người Hồng Kông khi đó. Hóa ra khi bắt đầu người Hồng Kông quay phim Hoàng Phi Hồng có một phần là muốn khuyến khích chủ nhà dân tộc, cũng có một phần khác là muốn khuyến khích tư tưởng cải cách. Cho nên trong phim có người nước ngoài bắt nạt người Trung Quốc, cũng có kẻ xấu Trung Quốc ngăn cản cách mạng, hay là nói cụ thể hơn là ngăn cản sự hiện đại hóa của Trung Quốc. Hóa ra Tờ Khắc, một người Hồng Kông, là tận dụng Lý Liên Kiệt, một người Bắc Kinh, đóng vai trò Hoàng Phi Hồng, một người Quảng Đông, để đưa ra một thông tin cho rằng người Quảng Đông, hay là nói cụ thể hơn là người Hồng Kông không phải là người cấu kết với thế lực thực dân, tức là nước Anh. Hy vọng sau khi Trung Quốc cải cách kinh tế rồi thì nên phải hiện đại hóa, tức là tiếp tục cách mạng. Và người phương Bắc, hay là nói chung là người Đại Lục, từng coi thường người Hồng Kông. Tuy nhiên, phim Hoàng Phi Hồng của Tờ Khắc thực sự có mang nhiều ý tưởng sâu sắc, nhưng những phim Hoàng Phi Hồng làm theo Tờ Khắc thì sẽ không có nhiều ý tưởng sâu sắc nữa, đa số chỉ là từng种tâm lý của chủ nhà dân tộc thôi. Trong phim tiếp theo, tức là đạo diễn không phải là Tờ Khắc nữa, kẻ xấu không phải là những người ngăn cản cuộc hiện đại hóa của Trung Quốc, mà chỉ là những người bắt nạt người Trung Quốc thôi. Có người nước Mỹ, cũng có người Nhật. Và sau đó không chỉ là có Hoàng Phi Hồng, có nhiều nhân vật khác, có võ nghệ cao, đều đi đưa ra bài học cho người nước ngoài bằng nắm tay. Tại sao có sự thay đổi này? Tôi thấy chỉ có một giải thích thôi. Tại vì đó là khẩu vị của người Trung Quốc. Họ hy vọng có thể tìm thấy cảm giác tự hào của dân tộc khi quay phim. Công nghiệp giải trí phải tùy theo khẩu vị của khán giả. Và sau đó, chủ nhà dân tộc của người Trung Quốc càng ngày càng mạnh mẽ. Kiểu mạnh mẽ đó không phải là vì muốn phát triển quốc gia hay hiện đại hóa, mà là vì muốn trừng phạt người nước ngoài. Thảo nào có một xu hướng cực đoan. Các bạn Trung Quốc ơi, bây giờ có quốc gia nào dám bắt nạt Trung Quốc? Bây giờ Trung Quốc mình thế, lớn thế, sắp thay vì nước Mỹ trở thành trung tâm thế giới mới. Có ai dám bắt nạt Trung Quốc thì Trung Quốc vẫn phải trừng phạt ai. Có lẽ có người Trung Quốc sẽ nói không phải là trừng phạt mà là đi trả thù. Thế trên thế giới này có rất nhiều quốc gia đều có vấn đề lịch sử với Trung Quốc. Thế nếu những quốc gia đó cũng muốn trả thù thì sẽ là sao? Nhưng mà tôi thấy người Trung Quốc không quan tâm về vấn đề này nhiều lắm. Dù sao, họ rất tự tin, họ rất tự hào. Và các bạn cũng không nên quên mất là người Hồng Kông bắt đầu tận dụng tâm lý của chủ nhà dân tộc để quay phim, để thu hút khán giả. Là họ dạy người Trung Quốc làm thế nào để khuyến khích chủ nhà dân tộc bằng cách quay phim. Và bây giờ người Trung Quốc báo cho người Hồng Kông rằng Công bị nước Anh thống trị quá lâu rồi, bây giờ nếu không nghe theo Trung Quốc thì ý là công là thằng cấu kết với kẻ xấu nước ngoài. Tôi hoàn toàn không ngạc nhiên.